Napoli because he missed the scenery, the native dancers and the charming songs. But wait a minute, something's wrong. Hey, hey, now it's hey mambo, mambo Italiano. Hey mambo, mambo Italiano. Go, go, chill, you mix up Siciliano. Are you calabrese to your mama like a fraser? And hey mambo, don't wanna tortellina. Hey mambo, no more la mozzarella. Hey mambo, hey mambo Italiano. Try an enchilada with a fish or bacalada. Hey Goomba, I love how you dance Roomba, but take some advice by son, learn how to mambo. If you're gonna be a square, you're never gonna go nowhere. Hey mambo, mambo Italiano. Hey mambo, hey mambo Italiano. Go, go, cho, shake like a Giovanni. Hello, Pesce, DJ, you get happy in a pizza when you mambo Italiano. Shake a baby, shake a, cause I love it when you tickle me. Khi mời quý vị cùng nghe một ca khúc có tên Mimosa, chúng ta hãy cùng nhắc lại huyền thoại của loài hoa này. Ngày xưa có hai người yêu nhau, chàng là con của một ngư phủ nghèo và nàng là một cô gái ngoan hiền của một gia đình quý tộc, nhưng lại bị gia đình gả cho một người nhà giàu khác. Sau bao nhiêu lần cự tuyệt không thành, nàng gạt lệ lên xe hoa. Khi nghe tin thì chàng trai buồn bã từ giã biển khơi bỏ lên vùng núi cao hiểm trở để quên đi cuộc tình tuyệt vọng của mình. Chàng khi đặt chân lên rừng, chẳng may gặp một trận hỏa hoạn và cuối cùng chàng đã bị thiêu chết. Còn nàng khi nghe tin người yêu bỏ biển lên rừng, chàng có thể nói rất đau khổ và chàng đã chết đi. Và nàng trong đêm tân hôn đã bỏ trốn để đi tìm người yêu xưa. Hỡi ơi, khi gặp lại thì chàng chỉ còn là một thân xác bên cạnh đống tro than. Nàng gục xuống và chết bên cạnh người yêu dấu. Từ đó nảy sinh ra một loài hoa rất lạ, với lá cây xanh biếc, lấm tấm những hoa vàng. Người dân gọi là hoa mimosa. Những người yêu nhau tặng hoa mimosa như khẳng định sự chung thủy của mình. Sau đây chúng tôi mời quý vị cùng nghe một sáng tác của nhạc sĩ Trường Hải, thương cảm loài hoa vàng đó, với tiếng hát từng được gọi là nữ hoàng sầu muộn. Một chào tay với nữ danh ca Giao Linh của chúng ta.